Tiểu tam của chồng cô tìm đến tận dưới lầu công ty. Muốn nói chuyện rõ ràng với cô. Không vấn đề gì. Bảo hắn quỳ xuống rồi lên gặp tôi. 10 phút sau, điện thoại vang lên. Giọng Lục Hạo mang theo sự tức giận kìm nén. Cô ta chỉ là một cô gái ngoài 20 tuổi. Cô làm khó dễ cô ta để làm gì? Công ty tôi có rất nhiều cô gái ngoài 20 tuổi. Khi họ gặp tôi, đến thở mạnh cũng không dám. Cô gái của anh, vậy mà không cần hẹn trước đã dám trực tiếp đến tìm tôi nói chuyện. Không đơn giản đâu. Cô đừng có nói chuyện kiểu đó. Trước đây tôi luôn nghĩ tuy cô mạnh mẽ, nhưng vẫn là người hiểu lý lẽ. Bây giờ xem ra là tôi nhìn lầm cô rồi. Nói xong Lục Hạo trực tiếp cúp điện thoại. Mùa đông năm ngoái, Lục Hạo tham gia lễ kỷ niệm trường cũ. Đã quen biết Diêu Thúy Hoa. Ban đầu tôi cứ tưởng anh ta chỉ là nhất thời mới mẻ. Vài tháng nữa cũng sẽ kết thúc thôi. Nhưng không ngờ bọn họ lại kiên trì được 1 năm. Trợ lý nói với tôi, năm nay Diêu Thúy Hoa học năm 3 rồi. Mới bước vào xã hội thực tập, đã chọn thành phố của chúng tôi. Còn trực tiếp chuyển đến ở căn hộ cao cấp bỏ trống của Lục Tổng trong nội thành. Hơn nữa, vị trí thực tập của cô ta còn là trợ lý đặc biệt của Lục Tổng. Phải biết rằng, trợ lý trước của Lục Hạo tốt nghiệp thạc sĩ Thanh Hoa Bắc Đại đấy. Cả tập đoàn Lục Thị đều đang chờ xem trò cười của tôi. Thế là, tôi đích thân đến tham dự buổi phỏng vấn tuyển dụng của công ty họ. Và tại buổi phỏng vấn, tôi đã chỉ trích năng lực làm việc của Diêu Thúy Hoa không ra gì. Có lẽ là lần đó khiến cô ta mất mặt quá nhiều. Hôm nay cô ta mới tìm đến tôi để nói chuyện. Hay là trực tiếp đưa tiền cho cô ta đi. Những cô gái như vậy chẳng phải là muốn không làm mà hưởng. Ngồi mắt ăn bát vàng sao? Đưa tiền thì tôi đưa 2 triệu. Lục Hạo có thể đưa 4 triệu. Đúng là đối phó với loại tiểu tam này không thể dùng cách thông thường được. Vậy cô nghĩ nên làm thế nào? Dùng độc trị độc. Tôi nghe theo lời trợ lý. Về đến nhà vừa hay thấy Lục Hạo đang thu dọn đồ đạc. Sắp đi công tác. Diêu Thúy Hoa hôm nay uống thuốc ngủ rồi. Cũng may phát hiện kịp thời. Tôi không yên tâm nên mấy ngày này qua đó. Tôi một tiếng. Nhìn anh ta với vẻ mặt nửa cười nửa không. Đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đó. Cho dù tôi sai, anh sỉ nhục người khác như vậy, ép người ta đến đường cùng thì đúng sao? Sở dĩ tôi đi cùng cô ta cũng là để giải quyết chuyện do chính anh gây ra. Tối đó trợ lý gửi cho tôi một tấm ảnh chụp màn hình. Trong ảnh là bóng lưng Lục Hạo đang bận rộn trong bếp. Thiếu gia 10 ngón tay không dính chút nước mùa xuân này. Vậy mà lại vì người khác mà xuống bếp nấu nướng. Ngay cả con gái Điểm Điểm còn chưa từng ăn cơm do ba nó tự tay nấu nữa. Tôi gửi ảnh chụp màn hình vào nhóm gia đình. Lục Hạo vậy mà bắt đầu học nấu cơm rồi. Vẫn là Tiểu Mộng biết gọi chồng. Tôi làm mẹ mấy chục năm rồi, cũng chưa từng được ăn cơm do nó nấu. Tiểu Mộng là do chính tay tôi chọn. Con dâu đương nhiên là ưu tú rồi. Ba mẹ, hai người hiểu lầm rồi. Đây là Lục Hạo, đang làm bữa ăn dinh dưỡng cho trợ lý đặc biệt mới đến của anh ấy. Nghe nói cô bé đó bị ốm, mấy ngày nay trong người không khỏe. Gửi xong tôi trực tiếp tắt máy điện thoại. Đêm đó nửa đêm, dưới lầu truyền đến tiếng ồn ào. Thấy tôi xuống, Diêu Thúy Hoa lập tức khóc lóc chạy tới. Vương Tổng, xin lỗi. Tôi đưa Lục Tổng về cho cô đây. Đều là tại tôi không tốt, khiến Trương Tổng lo lắng cho tôi, lại khiến cô và các bậc trưởng bối hiểu lầm. Sau này tôi nhất định sẽ không để Lục Tổng đến đây nữa. Xin cô tha thứ cho tôi. Lục Tổng, xin anh cũng đừng quan tâm đến tôi nữa. Anh đang nói linh tinh gì vậy? Một mình em ở đây, nơi này lạ nước lạ cái. Nếu anh không quan tâm em thì còn ai chăm sóc em nữa? Lục Tổng, tôi rất cảm ơn anh đã chăm sóc tôi trong thời gian qua. Nhưng tôi cũng hiểu rõ, anh không thuộc về riêng mình tôi. Vậy thì đến đây thôi anh nhé. Cảm ơn anh, xin lỗi anh. Một lúc lâu sau, thấy tôi không phản ứng gì, Diêu Thúy Hoa lại khóc nói, ngày mai tôi sẽ nộp đơn xin thôi việc cho cô. Em ngốc à? Vậy báo cáo thực tập của em thì sao? Được thôi. Một cái báo cáo thực tập còn con mà quan trọng hơn vợ con sao? Tôi thực sự không thể nhịn được nữa, liền đi tới mở miệng nói, nửa đêm rồi, diễn kịch ở trước cửa nhà tôi, còn diễn đến nghiện rồi.
Có cần tôi cho thêm chút tiền vé xem phim không? Đúng lúc này, bố mẹ chồng cũng đến. Mẹ chồng vừa đến đã mở miệng nói, con nhà người ta dạy không tốt. Con gái tôi không quản được, nhưng con trai mình thì tôi vẫn có thể quản được. Lục Hạo, con có biết con đang làm gì không? Con gái của ông bà vẫn còn đang ngủ trên lầu. Ông bà muốn đánh thức nó, để nó nhìn thấy cảnh này sao? Con là đứa con duy nhất của ta, cũng từng khiến chúng ta tự hào. Nhưng những gì con đang làm thực sự khiến ta quá thất vọng. Diêu Thúy Hoa sợ hãi đến mức không dám hò hé, chỉ dám rụt rè trốn sau lưng Lục Hạo. Một năm qua, cô cũng nhận được không ít rồi. Nếu là tôi, dứt khoát cầm tiền rồi biến đi. Con có thể làm lại từ đầu. Vương Tiểu Mộng, công kích người khác bằng lời nói vốn là sở trường của cô. Nhưng hôm nay tôi đứng ở đây, sẽ không cho phép cô tiếp tục kích động cậu ấy như vậy. Lục Hạo lại nói với bố mẹ chồng, con chịu đủ người phụ nữ này rồi. Những năm qua cái kiểu được lý không tha người của cô ta. Nếu bố mẹ thấy hài lòng với cô con dâu này, vậy thì tự bố mẹ đến ở với cô ta đi. Nói xong, Lục Hạo kéo Diêu Thúy Hoa nhanh chóng rời khỏi căn nhà này. Tiểu Mộng, Lục Hạo, nó chỉ là nhất thời hồ đồ thôi. Bị cô bé kia mê hoặc rồi. Con cho chúng ta chút thời gian. Ba và mẹ nhất định sẽ đưa nó về xin lỗi con. Nhớ lại lúc đầu, tôi và Lục Hạo mỗi người thừa kế sự nghiệp gia đình. Vương gia và Lục gia liên thủ, gần như không gì cản nổi. Đối với chúng tôi, đây là kết cục tốt nhất, đôi bên cùng có lợi. Ai có thể ngờ, một Diêu Thúy Hoa, vậy mà phá hỏng kế hoạch mười mấy năm nay. Được thôi, vậy tôi cho anh ta chút thời gian. Cho Lục Hạo thời gian cũng là cho chính mình. Ngày hôm sau trợ lý đã điều tra ra thông tin tôi cần. Diêu Thúy Hoa học khoa văn học Giang Đán, nhà ở một huyện nhỏ tỉnh Nam. Bố mẹ vẫn còn sống, còn có một đứa em trai bỏ học cấp 3. Từ khi quen biết Lục Tổng đến nay, cô ta đã nhận được 5 cái túi xách hàng hiệu đắt tiền, mua quần áo khoảng 200.000 tệ, trang sức 500.000 tệ, tiền mặt chuyển khoản khoảng 300 đến 400.000 tệ. Đây chỉ là thống kê sơ bộ. Theo người của chúng ta báo về hôm qua, Lục Tổng 2 ngày nay còn đưa cô ta đi xem mấy chiếc xe. Cũng không đắt lắm, một năm mới tiêu có chút đó thôi. Vậy bây giờ họ đâu? Bây giờ chúng tôi điều tra được Lục Tổng vẫn đưa cô ta về căn hộ đó. Hơn nữa còn mua sắm thêm không ít đồ. Ôi chao, đây là chuẩn bị xây nhà vàng giấu người đẹp rồi. Lục Hạo bây giờ đang ở đâu? Tôi nhớ gần đây anh ta có một hội nghị đàm phán ở tỉnh ngoài. Lục Tổng sáng nay đã xuất phát rồi, nhưng nghe tài xế của anh ấy nói, buổi tối chắc sẽ về. Đi thôi, đi gặp vị tiểu tam này. Tôi trực tiếp bảo quản lý tòa nhà mở cửa. Diêu Thúy Hoa trong nhà hoảng sợ tột độ. Cô đến đây làm gì? Sắp đến Tết rồi. Đến quét dọn rác. Cô cố ý thừa lúc Lục Hạo không có ở đây mà đến. Muốn làm thế nào để đuổi tôi ra ngoài? Nếu cô còn chút tự biết mình và liêm sỉ, thì nên tự mình cút đi. Tôi không đi. Cô thì làm được gì tôi? Tôi ở đây là được Lục Hạo cho phép. Nhưng đây là tài sản chung của tôi và anh ấy. Cô đã hỏi ý kiến tôi chưa? Lục Hạo mới là chủ gia đình. Pháp luật không công nhận cái gì mà chủ gia đình. Bây giờ tôi cho cô 2 con đường. Hoặc là cô bây giờ lập tức thu dọn đồ đạc rồi đi, hoặc là theo giá thị trường. Cô ở đây 2 tháng rồi, đưa cho tôi 200.000 tiền thuê nhà. Diêu Thúy Hoa đỏ bừng mặt, đang định nói gì đó, lại bị tôi cắt ngang. Đừng nghĩ đến việc đi tìm Lục Hạo đòi. Đó cũng là tài sản chung sau hôn nhân của chúng tôi. Được thôi, bây giờ tôi đi ngay. Xem đến khi Lục Hạo về, cô sẽ ăn nói với anh ta thế nào. Nói xong Diêu Thúy Hoa liền nhanh chóng rời đi. Trợ lý có chút lo lắng nhìn tôi. Cô ta có lại giở trò gì nữa không? Không biết, nhưng cũng không sao. Thông báo cho quản lý đến thay khóa cửa. Cứ nói là nhà bị trộm. Lục Hạo và Diêu Thúy Hoa trực tiếp biến mất 2 ngày. Ngay khi tôi chuẩn bị bảo trợ lý liệu thông báo cho cố vấn pháp lý của công ty đến gặp tôi, Lục Hạo về nhà rồi, còn mang cả Diêu Thúy Hoa về nữa. Xin lỗi Vương Tổng, vẫn phải làm phiền cô rồi. Anh đã quyết định rồi đúng không? 20 năm qua, luôn là cô, bố mẹ cô,
và bố mẹ tôi sắp xếp mọi việc cho tôi. Tôi mệt rồi, Vương Tiểu Mộng. Tôi cũng muốn có cuộc sống riêng. Tôi nhìn anh ta, một lúc lâu sau mới gật đầu. Sau đó tôi mang hành lý, ôm Điềm Điềm rời đi. Bố mẹ tôi thấy tôi mang theo bao lớn bao nhỏ trở về, kinh ngạc tột độ. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Bố mẹ, Lục Hạo nói anh ấy muốn theo đuổi tự do, con tác thành cho anh ấy. Tiếp theo có lẽ hai nhà chúng ta sẽ không vui vẻ gì. Con hy vọng hai người đừng nhúng tay vào, để con tự mình giải quyết. Bố im lặng một lúc lâu, mới nói với tôi, dù con làm gì, bố đều ủng hộ con. Ngày hôm sau luật sư đến văn phòng tôi. Tôi đang định bàn bạc với anh ta về việc phân chia tài sản. Trợ lý mặt mày nghiêm trọng bước vào. Vương Tổng, Diêu Thúy Hoa lại đến nữa rồi. Còn mang theo một người nữa. Phiền anh đợi tôi một lát. Tôi đi phòng khách một chuyến. Một lát sau, Diêu Thúy Hoa bước vào cửa. Phía sau còn có một cô gái đi theo. Tôi biết cô ta. Hồ sơ cho thấy, người này tên là Liễu Như Yên, là bạn thân của Diêu Thúy Hoa. Diêu Thúy Hoa bây giờ trông rất vênh váo tự đắc. Mở miệng ra đã gọi thẳng tên tôi. Vương Tiểu Mộng, cô tưởng cô là bà chủ công ty niêm yết. Gia cảnh tốt, điều kiện cá nhân xuất sắc, thì có thể hô mưa gọi gió muốn làm gì thì làm sao. Cô quên mất đàn ông cần nhất không phải ở nhà, cung phụng một bà mẹ chồng toàn năng. Anh ta cần sự dịu dàng ân cần, nghe lời của phụ nữ, là khát vọng chinh phục và cảm giác thành tựu của một người đàn ông. Hôm nay cô đến chỉ để nói với tôi những điều này sao? Cô có biết không, trung bình mỗi giờ tôi có thể kiếm được 500.000 tệ. Cô bạn thân phía sau cô ta dường như không thể nghe tiếp được nữa. Cô có tiền thì sao chứ? Nhà họ Lục cũng có tiền, không hề thua kém cô. Dường như lời của cô ta đã nhắc nhở Diêu Thúy Hoa, khiến cô ta nhớ ra, không lâu nữa mình cũng sẽ trở thành bà lớn hào môn. Thế là lưng cô ta lại thẳng lên. Tôi không muốn nói nhiều với cô. Tôi biết cho dù hai người ly hôn, cô cũng muốn lột da anh Lục ra một lớp. Cho nên hôm nay tôi đến đây là để nói với cô, tốt nhất cô đừng nghĩ đến việc có thể vơ vét được bao nhiêu tiền từ anh ấy. Những căn nhà, tiền gửi vào quỹ đầu tư đó, nếu cô tự nguyện từ bỏ thì tốt nhất. Nếu cô cứ khăng khăng, vậy thì tôi sẽ bảo Lục Hạo tranh giành quyền nuôi con Điềm Điềm. Tôi biết đứa bé đó là bảo bối của cô. Cô không tin thì cứ thử xem. Ra là sợ tôi lấy mất tiền của Lục Hạo. Tôi biết cô không phải là một tiểu tam đơn giản, tầm nhìn cũng khá xa đấy. Người cũng đủ ác. Diêu Thúy Hoa có chút đắc ý nhìn tôi. Nhưng sao cô có thể chắc chắn anh ta nhất định giành được quyền nuôi con chứ? Tôi và anh ta là vợ chồng nhiều năm. Trong tay tôi có quá nhiều nhược điểm của anh ta. Còn nữa, hôm nay cô đến đây là lén lút anh ta đúng không? Kế hoạch của cô anh ta có đồng ý không? Mặt Diêu Thúy Hoa biến sắc liên tục. Nhìn ánh mắt dường như hận không thể xé xác tôi. Cô đắc ý cái gì? Nếu thật sự trở mặt, cô xem Lục Hạo sẽ đứng về phía cô hay là chúng tôi? Tôi suýt chút nữa đã quên cô rồi. Liễu Như Yên nhìn tôi với ánh mắt đầy cảnh giác. Tôi cười nói, cô Liễu, tiền thuốc men và tiền bồi dưỡng lần trước Lục Hạo cho cô tiêu hết rồi sao? Nếu không đủ có thể nói với tôi có thể bố thí cho cô một chút. Dù sao bây giờ chúng tôi vẫn chưa ly hôn. Họa do anh ta gây ra tôi vẫn có thể giúp thu dọn. Cô nói gì vậy? Như Yên cũng kinh hãi tột độ, mặt đầy vẻ hoảng loạn. Thì ra cô Liễu chưa từng nói với cô Diêu về chuyện của cô và Lục Hạo. Anh, Liễu Như Yên, cô dám lén lút tôi mà quyến rũ Lục Hạo. Cái gì mà quyến rũ hay không quyến rũ? Cô nói chuyện đừng khó nghe như vậy. Vợ người ta vẫn còn ở đây đấy. Nói đến quyến rũ thì không phải là cô sao? Nói xong Liễu Như Yên lại liếc nhìn tôi. Nếu cô đã sớm biết chuyện của chúng tôi, vậy cô còn giả vờ trước mặt chúng tôi làm gì? Trông mình dơ bẩn đến thế này, chưa đến bước phải xé rách mặt. Vậy tôi có cần thiết phải vạch trần các người không? Cũng chẳng phải chuyện gì vẻ vang. Nếu không phải hôm nay cô cứ khăng khăng đi theo cô Diêu đến đây, tôi vốn còn có thể giả vờ thêm một thời gian nữa. Diêu Thúy Hoa lúc này cả người dường như sụp đổ.
hoàn toàn không dám tin những nỗ lực 1 năm qua của mình đều là dã tràng xe cát biển Đông. Ngược lại Liễu Như Yên lại bình tĩnh hơn nhiều. Lạnh lùng nhìn tôi. Cô phát hiện ra từ khi nào? Không phải hai người là bạn thân sao? Khi tôi điều tra anh ta tiện tay điều tra cả cô luôn. Không có gì lạ. Cho nên hôm nay xúi giục cô Diêu này đến đây uy hiếp tôi. Người không muốn chia tài sản là cô đúng không? Dùng con trai làm con bài, ý này chắc cũng là cô nghĩ ra. Cô cũng đủ hiểu tôi đấy. Con bé đó, chỉ có cô coi nó là bảo bối thôi. Nó bôi nhọ con cái cô như vậy mà cô cũng nhịn được. Cô là một tiểu tam, không lo lắng con đường tương lai của mình sẽ đi về đâu. Vậy mà lại lo lắng con cái tôi bị bôi nhọ sẽ thế nào. Diêu Thúy Hoa bị tôi cho mất mặt. Cơn giận lại bùng lên. Lớn tiếng nói, tôi có thể khuyên Lục Hạo đừng ly hôn. Cũng có thể cầm tiền rồi đi. Nhưng cô thực sự không định quản anh ta sao? Cô chẳng qua chỉ là một con tốt bị người khác lợi dụng mà thôi. Lấy đâu ra tự tin mà nghĩ lời mình nói có trọng lượng. Khiến Lục Hạo nghe theo. Tình cảm của Lục Hạo đối với tôi tự mình rõ. Không cần cô ở đây nói ra nói vào. Đồ ngốc. Nếu không phải tôi bảo anh ta có thể dùng cô làm bình phong, anh ta căn bản không thèm để ý đến cô. Diêu Thúy Hoa giờ phút này đã trở thành trò cười lớn nhất trong căn phòng này. Nhưng đầu óc cô ta vẫn còn tỉnh táo. Lập tức hỏi, cái gì mà bình phong? Vừa nãy bà này còn nói tôi là tiểu tam. Vậy ra cô đã sớm ở cùng Lục Hạo rồi. Vậy mà đến bây giờ mới phản ứng lại. Tôi tốt bụng giải thích một câu. Đúng vậy, lúc đầu cô Liễu mang thai, cô ta bị tôi phát hiện, làm hỏng chuyện lớn truyền tông nối dõi cho nhà họ Lục của cô ta. Cho nên mới kéo cô vào để che đậy một chút, để mũi nhọn của tôi trực tiếp nhắm vào cô. Chỉ tiếc là đứa bé đó của cô Liễu là con gái nhỉ. Cho nên Lục Hạo bảo cô bỏ đi. Thực ra cho dù là con gái, cô cũng rất thích đúng không? Liễu Như Yên cắn môi. Ánh mắt nhìn tôi mang theo sự căm hận. Liễu Như Yên, cô làm gì vậy? Cô chuyên đi đẻ con cho người khác à? Cô Liễu, tôi có nên chúc mừng cô không nhỉ? Cách 1 năm lại mang thai rồi. Lần này trong bụng chắc đã đi kiểm tra rồi. Có thể giữ lại rồi chứ? Theo lời tôi vừa dứt, vẻ mặt của Diêu Thúy Hoa thậm chí có thể gọi là kinh hoàng. Cô lại có thai rồi. Liễu Như Yên, cô coi mình là cái thá gì? Còn coi tôi là cái thá gì nữa? Hai người các cô liên kết lại lừa tôi, lương tâm có cắn rứt không? Khi cô xen vào cuộc hôn nhân của họ, chẳng phải cô rất thích thú sao? Bây giờ lại để nói chuyện lương tâm với tôi. Tôi không nhịn được mà chụp lại cảnh tượng đặc sắc này, gửi cho Lục Hạo. Liễu Như Yên có thể tồn tại lâu như vậy, còn liên tiếp mang thai 2 đứa con. Bố mẹ chồng tôi nói không hề hay biết. Tôi không tin đâu. Đột nhiên Lục Hạo bước vào, mặt mày u ám. Trợ lý Liễu đi theo sau anh ta, vẻ mặt khó xử. Anh đến rồi à? Tôi còn tưởng chưa nhanh đến thế chứ. Quả nhiên con trai mới là cục cưng của nhà các người. Lục Hạo, thì ra anh thật sự ở cùng con tiện nhân này. Trong 1 năm qua, rốt cuộc anh coi tôi là gì? Trong 1 năm này, tôi đã cho anh số tiền mà người khác 10 năm mới kiếm được. Còn chưa đủ sao? Cô đi đi, lát nữa tôi sẽ chuyển khoản thêm cho cô 1 triệu tệ. Vốn dĩ đắc ý vênh váo, Diêu Thúy Hoa muốn thay thế vị trí của tôi. Bây giờ lại bị anh trai tốt của mình đuổi ra khỏi nhà. Liễu Như Yên lại đường hoàng dọn vào nhà họ Lục. Bố mẹ Lục Hạo và Lục Hạo cùng với bố mẹ tôi và tôi ở nhà chúng tôi. Chuyện đã đến nước này, bàn bạc giải quyết. Cách giải quyết, Tiểu Mộng còn chịu nhiều uất ức rồi. Lục Hạo nó làm ra cái chuyện hỗn xược này. Thật sự là chúng tôi không dạy dỗ con trai mình cho tốt. Nhưng các con từ nhỏ đã lớn lên cùng nhau, yêu nhau 10 năm, kết hôn 7 năm. Cuộc đời có được mấy lần 10 năm chứ? Tình cảm đâu phải nói rất là dứt được. Huống hồ con cũng phải nghĩ cho Điểm Điểm nữa chứ. Lục Hạo làm chuyện này thật hoang đường. Người phụ nữ kia cũng chẳng phải loại tốt đẹp gì. Nhưng bây giờ con đã mang thai rồi, cũng không thể nói bỏ là bỏ được. Sao lại không bỏ được?
Bây giờ vẫn còn sớm. Bỏ đi là chuyện dễ như trở bàn tay. Dù sao sự thật cũng đã như vậy rồi. Đứa bé trong bụng Liễu Như Yên không thể bỏ được. Tôi nhận đứa bé này. Các điều kiện còn lại các người có thể xem xét. Bố mẹ chồng khẽ hắng giọng, cũng không phản bác lời con trai cưng của họ. Nếu đã như vậy, vậy thì chỉ còn con đường ly hôn thôi. Tiểu Mộng nhà chúng ta tuyệt đối không thể làm vợ người khác. Con phải nuôi cả người ngoài và con trai anh ta. Vừa nói đến ly hôn, sắc mặt bố mẹ chồng không mấy dễ coi. Thông ra, hai nhà chúng ta đã quen biết bao nhiêu năm rồi. Nói ly hôn là ly hôn ngay. Người ngoài sẽ cười cho đấy. Lục Hạo là đàn ông thì không sao. Còn mặt mũi của Tiểu Mộng thì không ổn rồi. Mặt mũi đối với tôi mà nói chẳng đáng một xu. Suy nghĩ của tôi giống bố mẹ tôi. Nếu đã như vậy, vậy thì chúng ta chia tay trong hòa bình đi. Khoảng thời gian này, tôi sẽ để luật sư đến kiểm kê tài sản của hai nhà chúng ta, xem phân chia thế nào cho hợp lý. 10 năm này coi như cho chó ăn rồi thì sao? Dù sao cũng tốt hơn là cả đời tôi và Điềm Điềm phải chịu đựng. Vương Tiểu Mộng, cô nhất định muốn cả hai nhà chúng ta đều không yên ổn đúng không? Đúng thì sao nào? Lừa gạt tình cảm của tôi thì được, lừa gạt tiền của tôi thì tuyệt đối không được. Đàm phán thất bại. Lục Hạo tức giận đùng đùng cùng bố mẹ rời đi. Tiếp theo cô định làm gì? Thật sự muốn đưa nhau ra tòa sao? Tôi đã hỏi ý kiến luật sư rồi. Công ty liên doanh của hai nhà chúng ta có tổng cộng 3 công ty. Trong đó 2 công ty nhà tôi góp vốn nhiều hơn. Và đội ngũ điều hành đều do một tay tôi xây dựng. Tôi nhất định phải lấy lại. Còn 5 căn nhà Lục Hạo và tôi mua sau khi kết hôn. Một trung tâm thương mại, 3 chiếc xe. Cái này tôi có thể chia đôi với anh ta. Nhưng anh ta ngoại tình là bên có lỗi. Tôi chỉ có thể để lại cho anh ta một căn nhà. Như vậy tôi vẫn còn nể mặt anh ta đấy. Nhưng những năm này, việc làm ăn của nhà họ Lục vẫn luôn đi xuống. Nếu cô làm như vậy, họ đoán chừng phá sản không còn xa nữa. Đúng vậy, bố. Đây chính là kết của tôi muốn. Nhà họ Lục chà đạp mặt mũi tôi xuống đất. Tôi không quan tâm. Nhưng nếu muốn bố mẹ tôi cũng phải nuốt cục tức này vào bụng. Muốn con gái tôi sau này không được yên ổn, vậy thì tôi sẽ khiến họ phải trả một cái giá đắt. Hơn nửa tháng tiếp theo, tôi và luật sư gần như ở luôn trong công ty. Cả một văn phòng luật sư đều đang giúp tôi thu thập chứng cứ liên quan, chuẩn bị đến khi ra tòa sẽ lần lượt trình lên. Vương Tổng, thật sự quyết định làm như vậy sao? Thương địch 1000. Thiệt hại của công ty chúng ta cũng không nhỏ đâu. Chẳng qua là nửa năm này sẽ khó khăn hơn một chút thôi. Không sao, vậy cũng được. Vương Tổng, cô đã ở công ty bận rộn hơn nửa tháng rồi. Ngay cả Điềm Điềm cũng không có thời gian. Bản thân cũng không nghỉ ngơi đầy đủ. Bây giờ chúng ta đã thu thập gần hết chứng cứ rồi. Chỉ còn chờ ra tòa nữa thôi. Cô mau về nhà nghỉ ngơi cho tốt đi. Cô rất quan tâm đến tôi. Cô nói gì vậy? Vương Tổng, tôi là trợ lý của cô. Đương nhiên phải quan tâm đến cô rồi. Đúng vậy, Vương Tổng. Tôi đã thông báo cho tài xế đợi ở dưới lâu rồi. Tôi đưa cô xuống. Không cần đâu, tôi tự đi được. 3 ngày sau cuối cùng cũng đến thời gian ra tòa. Ngoài dự kiến, Lục Hạo lại sáng sớm đã tự lái xe đến công ty đón tôi. Đi cùng em 10 năm. Mấy ngày cuối cùng này, anh cũng không ngại cho em chút thể diện cuối cùng. Lục Hạo liếc nhìn văn phòng tôi mấy lần. Bệnh sạch sẽ của em vẫn chẳng thay đổi chút nào. Cái này phải cảm ơn trợ lý Liễu. Hơn 1 năm qua, văn phòng của tôi luôn do anh ấy tự tay sắp xếp. Không tệ, chuẩn bị khi nào xuất phát? 1 tiếng nữa thì phải ra tòa rồi. Anh rõ ràng biết hôm nay không thể ra tòa được mà, đúng không? Lục Hạo nhướng mày, có chút bất ngờ nhìn tôi. Ý em là gì? Những thông tin tôi điều tra được tối qua đã ở trong tay anh rồi. Đúng không? Em quen anh nhiều năm như vậy. Cứ như chỉ trong năm gần đây mới dần dần nhìn rõ anh. Tôi không muốn nghe anh nói nhảm. Nếu em không muốn ra tòa, vậy thì chúng ta ly hôn thuận tình. Giải quyết nhanh gọn. Tài sản sau hôn nhân của chúng ta chia đều. Em có thể cho anh thêm 500 triệu nữa. Liễu Linh Linh, du học sinh cao cấp từ nước ngoài trở về. Nếu tôi nhớ không nhầm,
2 năm cậu ta đi nước ngoài tu nghiệp, anh dường như cũng thường xuyên ra nước ngoài công tác. Từ sau khi Liễu Linh Linh vào làm ở công ty tôi, những công việc ở nước ngoài của anh dường như cũng đột ngột dừng lại. Sau 1 năm này, tuy rằng anh và em ít khi gặp nhau, nhưng anh đối với công việc và cuộc sống của em có thể nói là hiểu rõ như lòng bàn tay. Biết cuộc họp công ty hàng tuần của em, có tham dự đúng giờ hay không, biết em đi đâu bàn bạc những công việc gì. Trong mỗi lần anh và em ít ỏi trò chuyện, đều sẽ tiết lộ những thông tin này. Anh muốn em không nghĩ nhiều làm sao được, Lục Tổng. Em phát hiện ra từ khi nào? Em cũng không thông minh đến vậy. Chẳng qua là Diêu Thúy Hoa trắng trợn xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Sau đó mỗi lần trợ lý Liễu nhắc đến người này, phản ứng thậm chí còn lớn hơn cả em. Điều này so với biểu hiện làm việc trầm ổn, kín đáo trước đây của anh ấy, có vẻ không mấy phù hợp nhỉ. Ngay lúc này, trợ lý Liễu bước vào. Trợ lý Liễu thấy tôi nhìn anh ta, có chút căng thẳng. Vương Tổng, tôi có gì trên mặt sao? Không có, tôi chỉ đang nói chuyện với Lục Tổng về anh thôi. Ban đầu anh ra nước ngoài học chuyên ngành quản lý này, chắc là Lục Hạo đích thân giúp anh chọn trường và giáo sư đúng không? Anh đối với cô ấy còn tốt hơn cả đối với Diêu Thúy Hoa và Liễu Như Yên nữa. Anh không cần phải ghen tị với 2 người đó đâu. Nghe tôi nói như vậy, mặt của Liễu Linh Linh thoáng chốc trắng bệch. Vương Tổng, tôi không biết cô đang nói gì. Có lẽ cô đã hiểu lầm rồi. Tôi và Lục Tổng, chúng tôi là gì nhỉ? Liễu Linh Linh lại không còn sự lanh lợi thường ngày. Nói thế nào cũng không thể nói ra một câu trôi chảy. Lục Hạo không còn kiên nhẫn nữa, đứng dậy luôn, đập cửa bỏ đi. Sau đó tôi đưa điện thoại cho anh ta. Trong điện thoại là video anh ta lén lút vào văn phòng tôi tối qua, mở két sắt lấy đi chứng cứ. Và video anh ta nửa đêm đến nhà Lục Hạo, gặp mặt anh ta. Chỉ cần 2 đoạn này thôi, tôi có thể kiện cô và Lục Hạo tội trộm cắp bí mật công ty. Chuyện này bị kết án thế nào chắc cô rõ, mà anh ta chắc chắn sẽ không ra mặt bảo vệ cô đâu. Điểm này cô cũng nên rõ. Tôi biết Diêu Thúy Hoa, Liễu Như Yên đều muốn thay thế tôi. Tôi biết cô không muốn. Cô chỉ muốn thông qua Lục Hạo để hoàn thành sự nghiệp của mình. Để tôi đoán xem anh ta đã hứa gì với cô. Vị trí phó tổng đúng không? Xin lỗi Vương Tổng. Bây giờ tôi nên làm gì? Một người trẻ tuổi có chí tiến thủ sẽ không tự cam chịu sa ngã vì một người đàn ông mà phải chịu cảnh tù tội. Những chứng cứ đó tôi đều có bản sao. Tôi chỉ cần cô ra tòa làm chứng cho tôi, xác nhận chuyện anh ta trộm cắp bí mật. Nếu cô đồng ý, tôi có thể đưa cô ra nước ngoài tiếp tục học tập. Cả người anh ta và công ty của anh ta tôi đều muốn hủy hoại. Liễu Linh Linh trợn tròn mắt nhìn tôi, dường như không ngờ tôi lại tàn nhẫn đến vậy. Lại dường như lúc này mới phản ứng lại. Từ đầu đến cuối tôi chẳng qua chỉ là kế trong kế. Tôi có thể. Khung cảnh ngày ra tòa rất khó coi. Nhà họ Lục bội tín không trả nợ. Bản thân Lục Hạo chỉ chia được rất ít tài sản sau hôn nhân. Số tài sản ít ỏi đó so với lỗ hổng của công ty anh ta căn bản không đáng nhắc đến. Nửa năm sau con của Liễu Như Yên chào đời, là một bé gái. Nghe nói Liễu Như Yên ở bệnh viện đã khóc ngất đi, mà người nhà họ Lục từ đầu đến cuối không hề xuất hiện. Thật nực cười. Ban đầu, Lục Hạo nhờ Liễu Linh Linh giúp Liễu Như Yên tìm kết quả xét nghiệm máu. Anh ta thật sự cho rằng Liễu Linh Linh sẽ răm rắp nghe theo anh ta. Nhưng người phụ nữ nào lại không có lòng ghen tị chứ? Liễu Linh Linh âm thầm đổi kết quả xét nghiệm của con Liễu Như Yên, ngụy tạo giao ảnh đứa bé trong bụng là con trai. Chẳng phải cũng là một sự trả thù đối với Lục Hạo sao? Nhưng không sao, nhà họ Lục bây giờ cũng không cần cháu trai để thừa kế gia sản nữa rồi. Cuối cùng thắng thua khó đoán, báo ứng rõ ràng.